Chào mừng các bạn đến với một bí ẩn kỳ thú của tự nhiên. Giới tính của nhiều loài bò sát không do gen quyết định mà lại phụ thuộc hoàn toàn vào nhiệt độ. Hãy tưởng tượng một mẹ rùa biển để trứng trên cát, rồi bỏ mặc số phận đàn con cho nắng, gió và nhiệt độ. Trứng nằm sâu, mát sẽ nở ra con đực. Trứng ở lớp trên, ấm hơn lại nở ra con cái. Chỉ vài độ C chênh lệch, cả tô trứng có thể cho ra tỷ lệ đực cái hoàn toàn khác nhau. Đây là một trong những cơ chế sinh học độc đáo nhất mà thiên nhiên ban tặng. Hãy cùng khám phá hiện tượng kỳ lạ này, tìm hiểu cơ chế, các loài sở hữu nó và những thách thức mà chúng đang đối mặt trong thời đại trái đất nóng lên. Khi nhắc đến những sinh vật có khả năng thích nghi phi thường, bò sát chắc chắn là một trong những nhóm động vật nổi bật nhất. Không chỉ một vài loài, mà rất nhiều loài bò sát là bậc thầy trong việc biến đổi giới tính, nhờ vào yếu tố tưởng chừng đơn giản, nhiệt độ môi trường. Điều này có nghĩa là, thay vì di truyền giới tính từ bố mẹ như ở con người, giới tính của nhiều loài bò sát lại được quyết định bởi nhiệt độ nơi chúng được ấp. Đây là một chiến lược tiến hóa độc đáo, giúp chúng thích nghi với những biến động của môi trường sống. Rùa biển là ví dụ điển hình cho hiện tượng này. Từ rùa da khổng lồ đến rùa xanh, tất cả đều giao phó việc quyết định giới tính cho nhiệt độ cát nơi chúng để chúng. Nếu cát ấm hơn, phần lớn chúng sẽ nở thành rùa cái, còn nếu cát mát hơn, nhiều rùa con sẽ là rùa đực. Điều này khiến mồi ở chung rùa như một canh bạc với tự nhiên, nơi nhiệt độ quyết định tương lai của cả một thế hệ. Cá sầu cũng sở hữu cơ chế biến đổi giới tính dựa vào nhiệt độ, nhưng phức tạp hơn nhiều. Ở cá sầu, chỉ nhiệt độ trung bình mới tạo ra cá thể đực, còn nếu quá nóng hoặc quá lạnh, thì phần lớn chúng sẽ nở thành cá thể cái. Điều này giúp cân bằng số lượng đực cái trong quần thể, đồng thời tạo ra sự đa dạng di truyền cần thiết cho sự phát triển của loài. Không chỉ rùa và cá sầu, nhiều loài thần lằn cũng áp dụng chiến lược này. Thần lan báo đồm, một loài vật cưng phổ biến trên toàn thế giới, có giới tính phụ thuộc vào nhiệt độ ấp trùng. Điều này cho phép người nuôi chủ động điều chỉnh tỷ lệ đực cái bằng cách kiểm soát nhiệt độ trong quá trình ấp, từ đó phục vụ mục đích nhân giống hoặc nghiên cứu khoa học. Ngoài ra, một số loài thần lợn khác còn có thể tự chuyển đổi giới tính khi gặp điều kiện môi trường đặc biệt, cho thấy sự linh hoạt đáng kinh ngạc của nhóm động vật này. Cơ chế biến đổi giới tính dựa vào nhiệt độ không chỉ tồn tại ngoài tự nhiên, mà còn được ứng dụng rộng rãi trong môi trường nhân tạo. Các nhà khoa học và người nuôi bò sát có thể kiểm soát nhiệt độ ấp trùng để tạo ra tỷ lệ giới tính mong muốn, góp phần bảo tồn các loài quý hiếm hoặc phục vụ mục đích thương mại. Đây là một minh chứng cho thấy con người đã biết tận dụng những bí mật của tự nhiên để phục vụ cho khoa học và đời sống. Từ rùa, cá sấu đến thần lan, tất cả đều cho thấy sự đa dạng và thành công của chiến lược tiến hóa này. Khả năng biến đổi giới tính linh hoạt giúp các loài bò sát thích nghi tốt hơn với biến động khí hậu, đảm bảo sự tồn tại và phát triển của giống loài qua hàng triệu năm tiến hóa. Chính nhờ những bí ẩn kỳ diệu này, bò sát vẫn luôn là một trong những nhóm động vật hấp dẫn và đầy bất ngờ nhất trên hành tinh của chúng ta. Vậy nhiệt độ can thiệp vào quá trình hình thành giới tính như thế nào? Trong giai đoạn đầu phát triển, phôi bò sát chưa có giới tính rõ ràng. Quyết định sẽ được đưa ra trong giai đoạn nhạy cảm với nhiệt độ. Nhiệt độ tác động đến enzyme aromatase, chuyển đổi hormone đực thành hormone cái. Ở rùa, nhiệt độ cao kích hoạt aromatase mạnh, tạo ra nhiều con cái, nhiệt độ thấp hơn tạo ra con đực. Ở cá sấu, nhiệt độ trung bình sinh ra con đực, còn hai thái cực lại sinh ra con cái. Một khi giai đoạn nhạy cảm kết thúc, giới tính đã được chốt ha và không thể thay đổi nữa. Đó là một quyết định sinh học không thể đảo ngược, được định đoạt chỉ bởi vài độ C. Tại sao thiên nhiên lại chọn một cái cơ chế rủi ro như vậy? Đơn giản, nó giúp các loài bò sát tối ưu hóa sinh sản. Nhiệt độ thuận lợi tạo ra nhiều con cái khỏe mạnh, giúp quần thể tăng trưởng nhanh khi điều kiện tốt. Khi môi trường khắc nghiệt, nhiều con đực được sinh ra, giảm cạnh tranh và duy trì đa dạng di truyền. Cơ chế này cho phép các loài điều chỉnh tỷ lệ giới tính linh hoạt theo từng thế hệ, thích nghi nhanh với biến động môi trường mà không cần thay đổi gen. Tuy nhiên, nó chỉ hiệu quả khi khí hậu ổn định. Nếu nhiệt độ tăng liên tục, chiến lược này có thể trở thành cái bẫy chết người. Biến đổi khí hậu đang âm thầm làm đảo lộn trật tự tự nhiên, biến những lợi thế tiến hóa từng giúp các loài bò sát tồn tại hàng triệu năm thành điểm yếu chí mạng. Khi nhiệt độ toàn cầu tăng lên, môi trường sống của chúng thay đổi nhanh chóng, khiến các loài không kịp thích nghi. Những biến động này không chỉ ảnh hưởng đến cá thể trưởng thành, mà còn tác động sâu sắc đến thế hệ tiếp theo, đặc biệt là trong giai đoạn trứng và ấp nở. Nhiệt độ bãi cát, yếu tố quyết định giới tính của nhiều loài bò sát, đang tăng lên từng năm. Khi cát trở nên quá nóng, tỷ lệ giới tính của các loài như rùa biển, cá sấu, thần lằn bị lệch nghiêm trọng.
Điều này không chỉ làm mất cân bằng tự nhiên mà còn đe dọa sự tồn tại lâu dài của cả quần thể. Ở nhiều khu vực, hơn 99% rùa xanh non nở ra là con cái, do nhiệt độ cát quá cao. Nếu không có đủ con đực, khả năng sinh sản của loài sẽ giảm mạnh, đẩy rùa xanh đến bờ vực tuyệt chủng. Sự mất cân bằng này khiến tương lai của cả loài trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Với cá sấu hoặc thần lan, mô hình nhiệt độ khác cũng có thể dẫn đến quá nhiều con đực hoặc tăng tỷ lệ chung chết. Nhiệt độ không ổn định khiến nhiều chung không thể phát triển bình thường, dẫn đến số lượng cá thể non giảm sút nghiêm trọng. Sự mất cân bằng này làm suy yếu sức mạnh di truyền và khả năng thích nghi của loài. Kết quả là mất cân bằng giới tính, quần thể suy giảm nhanh chóng và nguy cơ tuyệt chủng ngày càng hiện hữu. Khi số lượng cá thể giảm, các loài trở nên dễ bị tổn thương trước các mối đe dọa khác như săn bắt, mất môi trường sống và dịch bệnh. Nhiệt độ quá cao còn khiến con non yếu ớt, tỷ lệ sống sót thấp, dễ bị săn mới và bệnh tật. Những cá thể non không đủ sức khỏe để sinh tồn, làm giảm khả năng phục hồi của quần thể. Điều này tạo ra một vòng luẩn quẩn nguy hiểm khi thế hệ mới không đủ mạnh để duy trì sự sống cho loài. Biến đổi khí hậu không chỉ đe dọa khả năng sinh sản mà còn làm suy yếu cả thế hệ hiện tại. Các loài bò sát phải đối mặt với môi trường sống ngày càng khắc nghiệt, nguồn thức ăn khan hiếm và áp lực cạnh tranh sinh tồn tăng cao. Sức khỏe tổng thể của quần thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng, làm giảm khả năng chống chọi với các thay đổi trong tương lai. Đây là một cuộc khủng hoảng thầm lặng đang diễn ra ngay trước mặt chúng ta. Nếu không có hành động kịp thời, nhiều loài bò sát sẽ biến mất khỏi tự nhiên, để lại những vùng đất trong vắng và hệ sinh thái mất cân bằng. Chúng ta cần nhận thức rõ hơn về mối đe dọa này để cùng nhau bảo vệ sự sống mong manh của các loài bò sát trên trái đất. Chúng ta không thể đứng nhìn các loài bò sát biến mất khỏi trái đất. Những sinh vật này đã tồn tại hàng triệu năm, vượt qua biết bao biến động của tự nhiên, nhưng giờ đây lại đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng do chính con người gây ra. Sự biến mất của chúng không chỉ là mất mát về đa dạng sinh học, mà còn làm xáo trộn cân bằng hệ sinh thái, ảnh hưởng đến cả chuỗi thức ăn và môi trường sống của nhiều loài khác. Để ngăn chặn điều đó, các nhà bảo tồn trên khắp thế giới đang nỗ lực không ngừng. Họ chế bóng cho tổ chung, di rời trứng đến nơi mát hơn, hoặc sử dụng phương pháp ấp nhân tạo để cân bằng tỷ lệ giới tính cho các loài bò sát. Đây là những công việc đòi hỏi sự kiên nhẫn, tỉ mỉ và cả lòng yêu thiên nhiên sâu sắc. Mỗi quả trứng được bảo vệ là một tia hy vọng cho tương lai của loài. Dù tốn công sức và thời gian, những nỗ lực này là hy vọng sống còn cho nhiều quần thể đang bị nữ tính hóa, hoàn toàn do nhiệt độ môi trường tăng cao. Nếu không có sự can thiệp, nhiều loài sẽ không còn cá thể đực để duy trì nòi giống, dẫn đến nguy cơ tuyệt chủng không thể đảo ngược. Việc theo dõi, chăm sóc từng tổ chung là minh chứng cho quyết tâm bảo vệ sự sống mong manh này. Tuy nhiên, chúng ta cần nhìn nhận thực tế rằng đây chỉ là giải pháp tạm thời, mang tính cừu nguy trước mắt. Nếu không giải quyết tận gốc nguyên nhân, mọi nỗ lực bảo tồn cũng chỉ như chữa cháy. Gốc rễ của vấn đề nằm ở biến đổi khí hậu do con người gây ra. Sự nóng lên toàn cầu, băng tần, nước biển dâng, hạn hán kéo dài và thời tiết cực đoan đã và đang phá hủy môi trường sống của các loài bò sát, khiến chúng không thể thích nghi kịp. Giải pháp bền vững duy nhất là giảm phát thải khí nhà kính, chuyển sang sử dụng năng lượng sạch, bảo vệ và phục hồi các hệ sinh thái tự nhiên. Chỉ khi môi trường sống được phục hồi, các loài bò sát mới có cơ hội tồn tại lâu dài. Mọi hành động nhỏ của chúng ta, tiết kiệm điện, không xả rác bừa bãi, ủng hộ các chính sách bảo vệ môi trường, đều góp phần tạo nên sự thay đổi lớn. Ý thức và trách nhiệm cá nhân là nền tảng để bảo vệ thiên nhiên. Khi cả cộng đồng cùng chung tay, chúng ta không chỉ cứu rỗi các loài bò sát, mà còn bảo vệ chính tương lai của loài người và hành tinh xanh này. Sự sống của muôn loài phụ thuộc vào lựa chọn của chúng ta hôm nay. Câu chuyện về bò sát đổi giới tính theo nhiệt độ là lời nhắc nhở về sự mong manh của tự nhiên và trách nhiệm của con người. Những sinh vật cổ đại này đã sống sót qua hàng triệu năm, nhưng giờ đây, thử thách lớn nhất lại đến từ chính chúng ta. Mọi loài đều giữ vai trò không thể thay thế trong hệ sinh thái, sự biến mất của chúng sẽ gây ra những hậu quả không lường trước. Bảo vệ chúng là bảo vệ sự cân bằng và sức khỏe của cả hành tinh. Hãy hành động ngay hôm nay, thay đổi thói quen, lan tỏa thông điệp bảo vệ môi trường, gìn giữ đa dạng sinh học. Khi cứu lấy những con rùa cá sấu, chúng ta cũng đang gìn giữ tương lai của chính mình và các thế hệ mai sau.